Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với tạp chí du lịch ẩm thực Tây Ninh Mê kỳ này. Tấn Nga đang có mặt tại tháp Bình Thạnh thuộc huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh. Quý vị và các bạn thân mến, vùng đất Tây Ninh mang đậm dấu ấn của một thời kỳ văn minh hậu ốc eo từ thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ 11 với hai di chỉ văn hóa lộ thiên là tháp Bình Thạnh và tháp Chóc Mạc. Đây là hai trong số 3 di chỉ tháp vẫn còn tồn tại của cả Nam Bộ. Dưới bóng của hai ngôi tháp còn khá là nguyên vẹn này là dấu tích của một nền văn minh có tính toàn cầu hóa khá sớm của Vương quốc Phù Nam, một vương quốc kéo dài từ miền Đông Nam Bộ xuống đồng bằng sông Cửu Long và cả miền Đông Nam của Campuchia. Và ngay bây giờ xin mời quý vị hãy cùng với Tấn Nga tham quan một vòng ngôi tháp Bình Thạnh quý vị nha. Dạ con chào chú ạ. Chào chú. Dạ con là Tấn Nga và đây là lần đầu tiên con ghé thăm tháp Bình Thạnh của địa phương mình luôn á chú. Cho con hỏi là chú tên gì vậy ạ? Chú tên là chú Thi. Chú Thi. Dạ thì không biết là chú là người dân địa phương ở đây hay sao chú? Chú là người dân sống ở địa phương này từ hồi nhỏ cho tới bây giờ. Rồi giờ được ở nhà nước ở trên cho chú quản lý ở trong khu vực này. Chú gắn bó với cái vùng đất này từ nhỏ tới lớn rồi thì hồi nhỏ chú có kỷ niệm nào vui buồn với ngọn tháp này không chú? Cái hồi nhỏ mà xa xưa đó, theo như chú biết á, thì một mình chú là nó ít khi nào mà dám chạy vô đây chơi. Bởi vì cây cối này kia đồ nó lên tùm cái kiểu hoang sơ lắm. Đi học ở trong trường làng ở đây, trường tư á, có cái ông thầy giáo đó, ông già rồi, là ông nói cái học trò ở trong lớp mà đứa nào mà không thuộc bài đó là ông dắt vô đây cho cọp ăn, là sợ muốn chết luôn bởi. Khách du lịch thường đến đây, đến với ngọn tháp này là nhân dịp nào chú ha? Chú thấy đông nhất á, thì vào ngày 12 tháng 2 hàng năm. Tức là cái thời điểm đó về nhân dân về đây cúng bái, rồi thắp nhang. Ở hai bên đây là Bình Đình và bên kia là tháp cổ. Tháp cổ Bình Thạnh nằm phía hữu ngạn sông Vàm Cỏ Đông, tọa lạc tại ấp Bình Phú, xã Bình Thạnh, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh. Bình Thạnh là ngôi tháp duy nhất còn tường đá nguyên vẹn trong số 3 đền tháp văn hóa ốc eo của miền Nam, được phát hiện bởi Hội Nghiên cứu Đông Dương năm 1886. Tháp có hình vuông, cao 10 m, mỗi cạnh 5 m, được xây dựng đúng 4 hướng. Cửa chính mở về hướng đông, ba mặt Tây Nam Bắc đều có cửa giả được đắp nổi các hoa văn, trang trí tinh xảo. Về điêu khắc, trang trí đền tháp Bình Thạnh là những tác phẩm tuyệt mỹ. Các họa tiết phù điêu không chỉ đẹp về tạo hình, tỉ mỉ đến trau chuốt trong tạo tác mà còn mang tính biểu tượng cao. Do đất nước ta phải trải qua những cuộc chiến lâu dài, nên mãi đến năm 1993, tháp Bình Thạnh mới trở thành di sản quốc gia và đến năm 1998 mới được trùng tu. Tháp Bình Thạnh được xây dựng bằng gạch với kỹ thuật tương tự như ở các đền tháp Chăm nổi tiếng ở miền Trung. Kỹ thuật xây dựng này đã bị thất truyền từ lâu và vẫn là một thách đố đối với khoa học. Các viên gạch được liên kết với nhau không bởi một chất kết dính nào hiện biết. Chúng liền khít với nhau đến mức cho đến nay vẫn có người nghĩ rằng người xưa đã xếp gạch mộc rồi nung cả khối tháp. Tất nhiên, đó chỉ là những suy đoán ngộ nhận,
Nhưng rõ ràng kỹ thuật xây dựng ấy thật độc đáo, vô tiền khoáng hậu này đã khiến cả thế giới phải khâm phục. Các tháp cổ của người Phù Nam thường không chỉ xây đơn độc mà thành một cụm 3 tháp. 2 tháp đã sụp đổ, chỉ còn lại phế tích. Và may mắn là còn lại một tháp nguyên vẹn. Ngôi tháp thứ hai còn sót lại của nền văn hóa hậu ốc eo Tây Ninh là tháp Chót Mạc. So với tháp Bình Thạnh, tháp Chót Mạc đổ nát hơn nhưng được phục chế nhiều hơn. Sau cuộc trùng tu và xây mới năm 2004, ngôi tháp hiện cao khoảng 10 mét, 3 tầng giật cấp và không có chớp. Trong 2 phần vách tường còn tương đối nguyên vẹn khi tìm thấy, ô cửa ở tường phía Bắc có nét chạm trổ khá sắc sảo. Còn cửa mặt Nam được phục chế giống mặt phía Tây. Khi khảo sát khuôn viên khu tháp, những nhà nghiên cứu đã tìm được khá nhiều phiến đá, phế tích ở các bệ thờ và các yoni. Tuy nhiên, người ta không tìm được cái linh ga nào hết. Nhìn những chiếc tháp nhỏ bé của thời hậu ốc eo này, chắc là chúng ta sẽ khó hình dung một đế chế Phù Nam thời đỉnh cao thống trị cả vùng Đông Nam Á, từng là cầu nối giữa các nền văn minh phương Đông và phương Tây như Trung Hoa, Ấn Độ, La Mã, Ba Tư, và đã từng trở thành đế quốc hàng hải hùng mạnh bậc nhất thế giới lúc bấy giờ. Thưa quý vị và các bạn, kiến trúc tháp thờ mang đậm nét văn hóa Hindu cho thấy những cư dân đã khai phá vùng đất Nam Bộ trước người Việt có một trình độ văn minh rất cao, và chắc chắn là những di tích mà họ để lại có ảnh hưởng đến thế hệ những người tiếp quản cũng như là khai phá vùng đất Tây Ninh tươi đẹp.